Rồi luộc lên. Mà không phải là luộc nước bình thường đâu, mà luộc bằng nước Coca-Cola anh em à. Đại ca ơi, em ngửi thấy mùi thơm quá rồi. Cái bụng em lại sôi sùng sục rồi đây này, vì thèm ăn quá rồi. À, cũng sắp chín rồi, em chờ vài phút nữa đi. Một nồi cu luộc ngon quá trời luôn. Chín rồi, đi ăn thôi nào, Bông và Chip ơi. Lại đây nào. Bây giờ chúng ta sẽ ăn từ con bé nhất nhé. Đây, con đầu tiên dành cho Bông. Wow, vừa ngon vừa ngọt, thơm tưng bức luôn. Ăn như thế này phê mồm lắm đại ca. Món anh làm mà lại. Chip đâu, bây giờ anh sẽ cho em ăn con siêu to khổng lồ này. Đấy, phải đập như vậy mới vỡ được vỏ anh em à. Chip ơi, ăn đi nào. Ngon quá đại ca.